Hello anh em, lại là tôi, Sub Game đây. Như anh em cũng thấy, mới qua nửa đầu tháng 9 nhưng nó có rất nhiều siêu phẩm game được nhá hàng. Và công nhận năm nay có quá nhiều game cực đáng chơi. Anh em chạy deadline xong thì mở game ra. Và hôm nay Sub Game giới thiệu đến với anh em top 10 tựa game hay nhất, được chơi nhiều nhất trong tháng 9 này. Anh em dù bận đến mấy cũng không thể bỏ lỡ. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Còn do gì, bắt đầu video thế nào. Anh em thân mến, với một người chơi lâu năm và đam mê tựa game Overwatch thì Protector Shooter Legend sẽ là cái tên xứng đáng để thay thế. Là tựa game hành động bắn súng góc nhìn thứ ba, lấy bối cảnh thế giới tương lai, được thiết kế bằng đồ họa 3D với những âm thanh điên cuồng, âm thanh sống động. Anh em sẽ hoàn toàn chìm đắm trong bầu không khí cạnh tranh căng thẳng, mỗi giờ mỗi phút đều vô cùng kịch tính, không thể rời mắt. Anh em có thể lựa chọn chế độ chơi PvE, PvP, có thể trở thành một tay bắn tỉa hoặc kết hợp với đồng đội trong những trận chiến đấu rank 4 vs 4. Đây cũng là chế độ chơi phổ biến nhất với nhiều bản đồ khác nhau, cũng có chuyện hấp dẫn. Cũng như các tựa game bắn súng khác thôi, anh em phải vận dụng chiến thuật, sử dụng các hỏa lực khác nhau để đạt được hiệu quả tối ưu trên chiến trường. Thành bại tại kỹ năng, và nói thật lòng với anh em là con game này không chơi là quá phí luôn. Tiếp tục là một tựa game bắn súng nhưng thuộc thể loại co-op góc nhìn từ trên xuống, lấy đề tài thế giới hậu tận thế đầy zombie. Game sở hữu đồ họa 3D đẹp mắt, đầy màu sắc và có phần tươi sáng, dù lấy chủ đề zombie cùng với tạo hình các nhân vật độc đáo. Điểm nổi bật của tựa game này chính là gameplay cho phép cùng với hai người chơi khác thành lập một tổ đội 3 người để chiến đấu vượt ải. Anh em sẽ không cô đơn một mình đối mặt với lũ zombie. Nội dung của nhiệm vụ sẽ là một loạt các mục tiêu, chẳng hạn như giữ cứ điểm, hộ tống hàng hóa, dọn sạch các đợt zombie và tiêu diệt boss. Bên cạnh đó, game cũng có chế độ chơi sinh tồn cho phép người chơi thách đấu lẫn nhau để xem ai mới thực sự là kẻ sinh tồn đến cuối cùng. Game hiện chỉ vỏn vẹn có 6 nhân vật, được chia ra làm 3 vai trò là tank, support và striker cho anh em mở khóa và lựa chọn sử dụng. Theo như Sub Game tôi thấy thì tựa game này khá là thích hợp cho những anh em game thủ thích lối chơi bắn súng mới lạ không đụng hàng. Anh em chán game cũ, muốn thử cảm giác mới thì có thể chơi thử nha. Tiếp tục là một siêu phẩm game bắn súng, một tác phẩm xuất sắc trong thể loại game bắn súng MOBA góc nhìn thứ nhất đến từ Mask Orange, và đó chính là Mask Orange Fire. Tôi xin phép được gọi đó là Matrix cho nó gọn. Đồ họa của Matrix Fire mang âm hưởng của Cyberpunk cùng tạo hình các nhân vật hiện đại với các trang thiết bị của tương lai. Gameplay của Matrix Fire có phần giống với Valorant, mỗi team có 5 thành viên đối đầu với nhau đến khi tiêu diệt được người cuối cùng ở trong team. Mỗi thành viên sẽ được cấp một số tiền để mua súng và trang bị như áo giáp, các loại bom mìn như lựu đạn nổ, lựu đạn choáng. Có thể lập nhóm với bạn bè để trải nghiệm nhiều chế độ chơi PvP thú vị, bao gồm có trận chiến 5 vs 5 cổ điển, chế độ casual, PvP nhiều người chơi, trận đấu cạnh tranh và chiến đấu Battle Royale với 60 cho đến 100 người cùng chơi. Nếu là fans của thể loại game bắn súng FPS trên mobile thì Matrix Fire là lựa chọn đúng đắn rồi đấy. Đổi gió với tựa game thứ tư với cái tên Truck Simulator Pro USA. Đây là tựa game mô phỏng lái xe tải đường dài vừa được ra mắt. Game có đồ họa 3D sắc nét và chân thực, tạo hình của những chiếc xe tải và khung cảnh thành phố bám sát vào nguyên mẫu ngoài đời thực, hiệu ứng thời tiết sống động kết hợp những tiếng còi xe như lúc chờ đèn xanh rất có cảm giác thúc giục. Gameplay thì cũng tương tự như các tựa game mô phỏng lái xe khác thôi. Chọn mẫu xe, học lái xe và bắt đầu trở thành một bác tài thực thụ trong hành trình lái xe chở hàng của mình. Có một số lưu ý nho nhỏ như trên đường đi phải chú ý đến lượng xăng, phải tuân thủ luật giao thông và còn phải đi thật nhanh để đến được vạch đích đúng thời gian quy định. Và vì đây không phải là đường đua nên em cần thật sự kiên nhẫn để chờ đợi tắc đường kẹt xe. Nếu lấn làn thì sẽ phạm luật và bị phạt nên chẳng ai muốn đâu. Nghe thì có vẻ khá là khó chịu nhưng khi vào game rồi anh em sẽ thấy game cực đơn giản, thậm chí còn chill đúng chất giải trí. Và nếu anh em không thích các thể loại nhập vai chiến thuật căng não hay đơn giản chỉ là tìm một tựa game để xả stress thì Truck Simulator Pro USA là lựa chọn hợp lý đấy. Tiếp theo là tựa game Metal Slug Awakening. Kế thừa tinh hoa từ dòng game hơn 25 năm tuổi, Metal Slug Awakening tái hiện hoàn hảo chế độ chơi thám hiểm thế giới đặc trưng của cả series. Tựa game cũng làm mới với những khung cảnh kinh điển với đồ họa 3D đẹp mắt, đồng thời tối ưu hóa hệ thống điều khiển trên di động, từ đó cho anh em một trải nghiệm chơi game hoàn toàn mới lạ nhưng vẫn gợi lên cảm giác quen thuộc. Những anh em dày dặn kinh nghiệm vốn đã quen thuộc với Metal Slug cũng sẽ bắt gặp nhiều điều bất ngờ bên cạnh những điều quen thuộc, bao gồm cả chiếc quần đùi sọc xanh trắng trên tay NPC Hyakutaro cùng điệu chào đặc trưng của ông già POW, hay các thần đèn với phần thưởng xu hấp dẫn. Trong tháng đầu ra mắt, anh em sẽ nhận được bộ quà ra mắt chính thức gồm 130 lượt đào kho báu miễn phí, vũ khí hiếm Spark SMG 2 sao, vân vân. Rất nhiều phần quà hấp dẫn tặng kèm cho đến ngày 22 tháng 9 này. Anh em đã chơi Metal Slug Awakening chưa? Tiếp tục là một cái tên không đụng hàng, Race 5 Mobile. Game đua xe nhưng là đua xe để kiếm tiền. Game có hai chế độ chơi chính là PvE và PvP. Chế độ chơi PvE, anh em sẽ bị giới hạn thời gian đua xe và phần thưởng cho người chiến thắng là raw coin và điểm kinh nghiệm. Còn với chế độ PvP, anh em sẽ chỉ việc đợi kết quả từ AI mà không cần tự mình điều khiển xe đua. Ngoài ra, Racer 5 còn có chế độ thi đấu tối đa 8 người chơi trong mỗi trận.
Để được tham gia chế độ này thì anh em buộc phải nâng cấp xe đua cho đến khi đủ điều kiện. Hơn nữa, ví của anh em cũng phải vơi đi khá thì mới mong giành được thứ hạng cao nhất. Về cơ bản, Race5 Mobile có nền đồ họa xịn sò, gameplay khá thách thức, phù hợp với những anh em đam mê thử thách. Hơn nữa, chơi game có ra tiền thì đúng là nên cân nhắc thật. Còn về cách kiếm tiền ở trên Race5 thì anh em tự tìm hiểu thêm nha. Nhằm thỏa mãn niềm mong ước của giới mê xe đạp thì những game thủ ưa thích bộ môn BMX, mới đây Red Bull đã cho ra mắt phần 3 của tựa game Bike Unchained nổi tiếng. Và nếu anh em không thích lái xe tải, không thích đua xe thì tựa game màn hình rộng Bike Unchained 3 rất đáng để chơi đấy. Bike Unchained 3 là tựa game đua xe địa hình với điểm ấn tượng nhất ở phần đồ họa phải nói là vô cùng đẹp. Đặc biệt các hiệu ứng 3D công nghệ cao siêu thực bằng những hiệu ứng âm thanh hun hút, hiệu ứng hình ảnh, gió, cát giúp cho người chơi có cảm giác như một tay đua thực thụ chứ không chỉ là đua qua màn hình. Khác với những tựa game thể thao trên di động như bóng đá, đua xe hay quần vợt, đòi hỏi một gameplay tương đối cầu kỳ và phức tạp. Lối chơi một chạm đơn giản của Bike Unchained 3 được người chơi đánh giá là khá phù hợp để ngay cả người chơi mới cũng có thể trải nghiệm tốt về tựa game đua xe đạp địa hình này. Anh em muốn thử sức thì tải ngay Bike Unchained 3 nha. Cái tên thứ 8 ngày hôm nay là một tựa game thế giới mở kết hợp nhập vai hành động do Vplay Interactive Private Limited phát hành, City of Outlaw. Đồ họa của City of Outlaw vô cùng rực rỡ sắc màu, những nhân vật được thiết kế vô cùng sống động với tỷ lệ thân hình cân đối mang tới cảm giác chân thực nhất cho người chơi. Bối cảnh game diễn ra tại một thành phố nơi bạo lực lên ngôi và những cư dân tại đây thích dùng nắm đấm hơn là nói chuyện. Anh em sẽ vào vai một đại ca dẫn dắt đàn em lấy lại uy danh cho băng đảng của mình và chiến đấu với những băng đảng khác để đứng đầu thành phố. Tại đây, anh em sẽ được toàn quyền thích làm gì thì làm, ăn chơi nhảy múa, nghiêm túc thực hiện các phi vụ hộ tống, giám sát, xâm nhập vào hang ổ và tiêu diệt kẻ thù. Hay có thể đi độ lại chiếc xe của mình và trở thành tay đua khét tiếng nhất. Đặc biệt, nếu anh em không thích mấy cái nhiệm vụ lặp đi lặp lại thì có thể đầu tư để trở thành triệu phú ở trong City of Outlaw. Theo như cảm nhận của sub game tôi thì đây là cái tên rất đáng để lưu tâm vì hầu như nó tổng hợp lại rất nhiều tựa game thể loại khác nhau như nhập vai, phiêu lưu, đua xe, đấu kiếm bắn súng. Anh em thấy đáng để tải về chưa nào? Và nếu không thích thành phố sôi động City of Outlaw thì anh em có thể lựa chọn Carryverse. Tựa game này giống như một xã hội thu nhỏ, ở đó anh em được sống một cuộc sống mà bản thân mong muốn. Có thể chọn chơi một mình, chơi cùng với bạn bè và tận hưởng cuộc sống như thiên đường. Có một điều thú vị của tựa game này mà không một game cùng thể loại nào có, chính là hệ thống tử vi và tarot cho phép người dùng khám phá bản thân. Tận hưởng việc vượt qua từ thực và không gian ảo, nơi anh em cũng có thể nhận thông tin về chính mình chứ không chỉ về nhân vật phụ. Carryverse không những gây ấn tượng với câu chuyện nội dung hấp dẫn mà còn bởi đồ họa và thiết kế âm thanh đỉnh cao. Trò chơi sử dụng công nghệ tiên tiến để tạo ra trải nghiệm hình ảnh sống động và âm thanh chân thực. Rất nhiều game thủ đánh giá Carryverse từ 4,5 cho đến 4,8 sao. Cả về đồ họa, gameplay khá là ổn áp. Anh em thích thì tải về chơi thử nha. Và cái tên cuối cùng trong top game hôm nay là Before Your Eyes. Khác với xã hội thu nhỏ Carryverse, Before Your Eyes là một tựa game tái hiện hoàn cảnh cuộc đời của mỗi người một cách chân thực như chính cuộc đời mà anh em đã trải qua vậy. Trong game, anh em sẽ vào vai nhân vật của tên là Benjamin Brin. Anh ta vừa mới qua đời trong một tai nạn và đang có mặt ở trên một chuyến tàu chở những linh hồn đã chết đi đến bên kia thế giới. Tại đây, anh em sẽ gặp Ferryman, một vị thần mang hình dáng loài mèo, đồng thời cũng là thuyền trưởng của chiếc tàu này và câu chuyện bắt đầu. Before Your Eyes thuộc thể loại nhập vai chế độ chơi đơn. Vào game, em sẽ phải thực hiện 12 nhiệm vụ khác nhau, tương ứng với 12 câu chuyện mà nhân vật của anh em Benjamin Brin đã trải qua. Lưu ý là càng vào những chương sau, nhiệm vụ càng tăng cấp. Anh em cần phải tập trung quan sát từ những chi tiết nhỏ nhất, quan sát càng nhiều thì thông tin lộ ra sẽ càng rõ. Tựa game có câu chuyện khá dài, và nói tóm lại thì Before Your Eyes mang lại một thông điệp sâu sắc về nhân sinh. Chết không có nghĩa là hết, mà là khởi đầu cho một cuộc đời tốt đẹp hơn. Và hết 10 game thì cũng không có nghĩa là hết video. Video hôm nay dừng lại ở đây. Tiếp tục hẹn anh em vào cuối tuần với những tựa game mới bùng nổ hơn nha. Game hay, anh em ủng hộ sub game một like, một subscribe nha. Chúc anh em chơi game vui vẻ.